mọi người, mình lại là Khanh đây. Video hôm nay mình sẽ bàn về những định kiến, những mặc định và những giả định mọi người nghĩ về mình. Có đúng có sai hay không thì mình xin được xác nhận và trình bày hết luôn, vạch trần những sự thật được giấu kín bấy lâu nay cho mọi người cùng biết nha. Ok, let's go, my assumptions time. Và cái đầu tiên là chị Châu nhí nhảnh cá cảnh. Câu mở đầu chuẩn hơn chữ chuẩn luôn. Mình gần như là người chỉ nghiêm túc với công việc thôi, còn ngoài ra là nhưng mà lúc mà mình nghiêm túc ấy thì mình nghiêm túc thật sự luôn á. Mọi người có thể nhìn thấy những cái cảnh mình bay, cái mặt kiểu bất động không cười luôn á, kiểu những lúc tập trung thôi, còn những lúc kiểu như là không có việc gì nhiều vẫn thư giãn được. Câu thứ hai luôn là em bé luôn được cưng chiều ạ. Mình đúng là con út nhưng mà không phải con út là được cưng chiều đâu. Mọi người biết thường thì đứa con đầu sẽ được chăm kỹ hơn á, tại đứa thứ hai là ba mẹ cũng bắt đầu thả ra rồi, tại có kinh nghiệm hơn rồi á. Nhưng mà cơ bản thì ba mẹ cũng rất là tôn trọng quyết định của mình. Chiều thì cũng không phải là chiều nhưng mà hợp lý thì ba mẹ chấp nhận. Câu kế tiếp dẹo ạ. Không có gì để chối cãi luôn. Ok, câu kế tiếp rất là nhức nhối và rất nhiều bạn nghĩ như vậy. Nhà siêu giàu ạ. Giàu sang. Em tưởng chị siêu giàu nhưng thực ra chị giàu gần mất siêu giàu. Nhà giàu dạy tiếng Anh phi công bằng ăn chơi lương cao nhà biệt thự. Chỉ có con nhà giàu mới học phi công đúng không chị Khanh? Nhà em giàu rich lady. Nhà có điều kiện sẵn ạ. Chị giàu. Nhà chị rất giàu ạ. Ôi, chuyện này là mình đã chia sẻ, trình bày tâm tư mấy lần rồi nhưng mà không có mấy bạn tin hết vậy. Wow. Ba mẹ mình từng là giáo viên mầm non, giảng viên đại học, làm công ăn lương thôi. Và ba mẹ mình cũng tới tuổi về hưu hết rồi. Mình năm nay 25 tuổi nhưng mà đã có một cơ số nợ trên vai lên đến 9 chữ số 0, đâu đó khoảng 3-4-5 tỷ gì đó. Để hôm nào mình tổng kết lại hết một lần rồi mình chia sẻ cho mọi người nghe chính xác con số nợ của mình có nha. Tiền đi học của mình toàn là huy động cả nhà, tất cả mọi người thân yêu hết thôi mọi người ơi. Mà nói chung thêm một lần nữa là nhà mình không phải là dạng giàu hay là siêu giàu đâu nha, chỉ là dư dả hơn một chút xíu thôi, vừa đủ xài thôi. Ok, câu kế tiếp của một câu về tài chính. Chi tiêu rất xả láng ạ. Về việc này thì mình sẽ thường mua những món mình rất thích trong khả năng chi trả của mình hoặc là rất là cần thiết. Còn nếu mà chỉ thích bình thường thôi á thì mình sẽ suy nghĩ lại về việc mua hay là không mua. Tại vì mình không có muốn tha những cái đồ mình mua quá nhiều về nhà á mọi người. Nhưng mà mình lại rất là thích tha những đồ được tặng về nhà. Tại vì cảm giác được tặng đồ xong mới về nhà mở ra giống như là mở quà ấy, là vui sướng cấp độ 100 luôn. Là ai tặng gì mình nhận hết nha mọi người. Ok, câu kế tiếp là câu thứ mấy rồi nhỉ? Mình cũng không nhớ là câu thứ mấy nữa, nhưng mình cứ đọc nha. Trẻ mãi không nhà, trẻ mãi không già, nhìn trẻ quá trời mà. Chị Khánh 18 tuổi. Lúc đầu em không tin là chị có con luôn á. Chị có con ghẻ thôi, chị chưa có con ruột. Nhìn chị khá là trẻ con, tính cách lẫn gương mặt luôn. Tưởng chị 18 tuổi thiệt. Chị trẻ hơn tuổi rất nhiều đó ạ. Em còn nghĩ chị 23 tuổi cơ. Ok, nói chung là về sự trẻ. Rồi 20 tuổi, chị mới 20 tuổi. Cái này thì mọi người biết đó, đâu có ai muốn mình già đâu. Tuy là đã 18 tuổi lần thứ 8 rồi. Mình sinh năm 96. Nhưng mà chắc là được cái mặt tròn tròn mát sệ bự bự ở đây nè. Với lại nhí nhảnh nữa là mọi người thấy mình trẻ trung ấy, năng động ấy. Nên chắc là sẽ thấy trẻ lâu. Chị Khanh không bao giờ bị mụn. Wow. Thì chị đến đây và không muốn bàn luận thêm gì cả. Mọi người thấy ngày hôm nay là đã có sự can thiệp của kem che khuyết điểm và chỉnh màu rồi đó. Từng đá người yêu cũ ạ. What? What the Không biết cái tin này lộ ra ở đâu nhưng mà sao anh em hay quá vậy. Thật sự là cái đầu tóc này không biết phải để như thế nào luôn ấy, cho nó bình thường nhất có thể. Thôi cột lên nhá. Hất qua hất lại mãi mệt quá anh em à. Ok. Kỳ vậy. Mình nhìn nó không cứ bù xù thế nào ấy nhờ. Cột lại nè. Vẫn bị bù xù ấy. Kể cho mọi người nghe là từ khi mình cắt tóc và uốn tóc lần đầu tiên trước khi mà mình đi Mỹ á, là mình không đụng lại tới cây lược nó luôn. Tại vì anh uốn tóc kêu là đừng có chải mạnh ấy, tại chải mạnh thì nó sẽ mất cái cong của cái uốn á, nên là mình không thèm chải luôn. Mình chải bằng cái lược này đây. Okay, nhìn gọn gàng lại rồi đó. Rồi, nói đá thì nghe nó nặng mà bạc tình bạc nghỉu vậy. Nói đúng hơn là mình luôn là người
chủ động trong việc dừng lại trong 3 mối tình nghiêm túc trước đây. Nghiêm túc là quen hơn 1 năm ấy, còn các mối tình khác thì thôi bỏ qua, coi như không biết gì hết cho mọi người. Và dĩ nhiên là phải có gì đó thì mình mới đưa ra những cái quyết định như vậy, đúng không mọi người? Và một trong những cái lý do quan trọng không ít thì nhiều luôn tồn tại trong những mối tình của mình, đó là việc yêu xa. Trời, nghe thôi đã cũng thấy mệt rồi đó. Và với câu chuyện tình yêu hiện tại của mình thì chắc anh em cũng đã từng đoán được là mình sẽ xác nhận luôn, đó là hai đứa cũng đã từng nghỉ chơi nhau nhẹ một thời gian. Tại vì hai đứa xa nhau cũng 1, 2, 3, 4, 5, 6 tháng luôn mà. Nhưng mà cũng may là cũng chưa đủ lâu để không reset lại được á. Nên là vẫn còn chơi tới bây giờ được nè. Thật lòng mà nói thì mình không có đủ bản lĩnh và can đảm để yêu xa được luôn á. Nên là mình mà thấy anh chị em nào yêu xa được á là mình thấy rất là hay và trầm trồ luôn á. Chúc cho mọi người vẫn có thể tiếp tục yêu nhau và cố gắng vì nhau hoài nha, từ tận đáy lòng mình luôn á. Ok, qua câu khác thôi, đụng vô tổng đài chị Thảo Ngọc nói về mấy câu chuyện tình yêu này là mình bị nói hoài luôn á, nói nhiều ghê á. Assume em nhậu xỉn hay đánh người nào? Trời ơi, cái gì vậy? Em chỉ có hay khóc nhẹ thôi mọi người ơi. Người ta là rượu vào lời ra, còn em là rượu vào nước mắt ra. Có câu gì? Nước mắt em rơi, trò chơi kết thúc. Hết phim. Ok nha. Nhiều người theo đuổi, chắc là đuổi đánh với đuổi đòi nợ mọi người ơi. Mình nghĩ Khanh cận, mình có cận thiệt. Mình cận hiện tại là 1 độ. Lần cuối mình đo là mình bị lên đổ độ từ 0.5 lên 1 độ. Nên bây giờ mình đang đeo kính 1 độ. Mình nghe nói là khoảng 25 tuổi là sẽ không lên độ nữa ấy. Không biết là nó có đúng hay không. Mình không muốn lên độ nữa đâu mọi người ơi. Bây giờ mình cũng đã được 25 tuổi rồi. Chị có thể recommend một vài phim luyện tiếng Anh đi ạ. Thì về xem phim luyện tiếng Anh ấy, nếu mà mọi người muốn luyện nghe á, thì chị nghĩ là mình cứ xem phim Mỹ hay phim Anh thôi, hoặc là những nước mà nói tiếng Anh như tiếng mẹ đẻ. Phim Sing cũng được. Có cái phim Rich Asian gì nhờ, quên mất tên rồi. Chị thấy phim đấy cũng hay đấy. Thì mình sẽ nghe được nhiều giọng tiếng Anh khác nhau á, giọng Anh, giọng Mỹ, giọng Úc, giọng đủ thứ. Còn nếu mà mọi người muốn luyện đọc ấy thì mình nghĩ là xem phim nào cũng được. Xem phim mình thích thôi thì mình chỉ cần đọc phụ đề tiếng Anh là được ấy. Hiệu quả luôn. Giữ ngầm. Câu này thì không đúng đâu mọi người ơi. Mình giữ thiệt, giữ ra ngoài mặt luôn chứ không phải giữ ngầm không đâu. Mình giữ lắm. Nhưng mà mình cũng sợ làm phật lòng mọi người lắm. Nên là nó nằm ở cái mâu thuẫn giữa việc giữ và sợ người khác buồn. Tiếp nối chương trình là các câu về học thuật. Em thấy bảo chị Khanh làm phi công là phải được IELTS 8.0 phải không? Chị giỏi rồi nên chắc nhắm mắt cũng phá đảo IELTS. Cậu sang Mỹ, sang xin nước tiếng Anh nhiều là auto giỏi đúng không? Học siêu giỏi, IELTS đỉnh với học giỏi ạ. Hít, tiếng Anh của chị đỉnh lắm ý. Đầu tiên là trời ơi, chị không có được 8.0 IELTS đâu mọi người ơi. Mà cũng không phải là nhắm mắt là phá đảo được luôn ấy. Chị còn đang học một chút mỗi ngày đây này. Mình cũng xin giới thiệu luôn người bạn đồng hành của mình ở video này là Prep.vn. Bạn nào mà xem video của mình nửa năm đổ lại rồi ấy, thì đều biết mình có học với Prep, học từ khóa nền tảng tới IELTS luôn. Có công mà sắc, có ngày nên kim mà mọi người ơi. Khóa của mình đang ôn luyện là IELTS chuyên sâu 4 kỹ năng. Học từ hồi cách ly bên Xuyên tới giờ vẫn học, vì hồi bên Xuyên mình bận quá. May mà Prep là khóa online nên là thời gian học của mình tự linh động được luôn. Những điểm mình rất là thích ở Prep là học có lộ trình rõ ràng, biết ngày hôm nay mình học gì ấy. Học qua video bài giảng, giải take note lại được, là quay video sẵn nên là cô đọng kiến thức chứ không có dàn trải như là trên lớp, mà còn xem đi xem lại được và trọng tâm kiến thức luôn. Chứ bài giảng trên lớp á, thì học hết tiết là cô không có bảo thầy cô giảng lại được cả bài luôn á. 4 kỹ năng nghe nói đọc viết đều được dạy chi tiết để hiểu từng dạng bài và cách giải quyết từng dạng luôn nha. Điều mình thích nhất là học speaking trong khóa. Mọi người xem lại video thành quả speaking IELTS của mình trong lúc mình cách ly ở bên Xuyên trên link trên này nha. Và Prep bây giờ đã xịn hơn rất là nhiều rồi, phần chống speaking chi tiết luôn. Nhận xét kỹ càng từng lỗi với timestamp ấn vào lỗi mà thầy cô nói để xem lại lỗi sai của mình luôn. Còn có action plan thầy cô nói cho mình là cần cải thiện cái gì để tăng điểm nữa nè. Alright, at this time my bestie for IELTS journey absolutely is Prep. Và mọi người đừng quên là mình còn có code Prep và Khanh giảm ngay 30% cho tất cả khóa học trên Prep luôn, và còn được tặng gói giải bộ đề Cambridge 16 nữa nha. Và ngoài ra thì còn có 7749 các mặc định đáng yêu mà mọi người dành cho mình ở đây. Xem thật là sướng quá đời, nở bể lỗ mũi luôn. Và mình thật sự cảm ơn mọi người rất là nhiều vì những lời khen và lời động viên mọi người dành cho mình nha. Một lần nữa cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại mọi người trong video kế tiếp nha. Bye bye.
Bye.